Báo Trepa, chiến binh của thảo nguyên, đưa bạn bước vào thế giới sinh tồn khốc liệt của loài động vật nhanh nhất hành tinh. Giữa savannah mênh mông, mỗi bước chạy của Gepa là cuộc chiến giành lấy sự sống. Săn linh dương, bảo vệ con non và thoát khỏi những kẻ thù nguy hiểm. Đặc biệt, video tái hiện cuộc đối đầu nghẹt thở giữa báo Trepa và sư tử khi kẻ thống trị sức mạnh gặp đối thủ sở hữu tốc độ siêu việt. Đó là trận chiến của bản năng, của sự liều lĩnh và trí thông minh giữa hai loài săn mồi hàng đầu châu Phi. Hãy cùng khám phá hành trình sinh tồn đầy kịch tính, nơi mỗi khoảnh khắc đều có thể thay đổi số phận. Chào mừng đến với báo Gepa, chiến binh của thảo nguyên. Khi một ngày mới bắt đầu, sự sống lại trỗi dậy. Một sự đổi mới liên tục được sinh ra từ những nhịp điệu cổ xưa. Mỗi dấu chân, mỗi tiếng gầm, mỗi hơi thở đều là một phần của kiệt tác được tạo nên bởi thời gian và bản năng. Đây là trái tim hoang dã của miền Nam châu Phi và nó đập mãi mãi. Mặt trời châu Phi mọc lên trên những đồng cỏ vàng óng, phủ những bóng dài trên bề mặt yên tĩnh của thảo nguyên. Giữa những đám cỏ cao, một hình thù đốm bóng mượt hiện ra, thấp sát mặt đất, im lặng và điềm tĩnh. Cơ thể báo Gepa được thiết kế cho tốc độ, xương nhẹ, chân dài và xương sống như một lò xo cuộn, nhưng nguy hiểm luôn rình rập. Những kẻ ăn xác thối đứng nhìn từ xa, chờ đợi để ăn cắp những gì đáng ngờ. Với tốc độ tối đa, tim của chúng đập hơn 200 lần mỗi phút. Đồng cỏ thảo nguyên trở lại bình thường. Những con báo Gepa xuất hiện từ đám cỏ cao. Chuyển động của chúng chậm rãi, thận trọng và duyên dáng. Cơ thể bóng mượt của chúng vươn ra với vẻ thanh lịch của loài mèo. Những cơ bắp cuồn cuộn dưới lớp lông được tạo ra để di chuyển nhanh và im lặng. Từng con một, chúng tiến đến hố nước, đầu cúi thấp, bàn chân hầu như không phát ra tiếng động trên mặt đất bụi bặm. Mỗi bước chân đều mang theo sự thận trọng. Đồng cỏ thảo nguyên giờ đây yên bình, nhưng nguy hiểm luôn ẩn núp trong sự tĩnh lặng. Lúc này, những con báo Gepa đang đói cồn cào. Thân hình gầy gò của chúng run rẩy dưới sức nặng của mỗi bước chân căng thẳng. Qua màn mưa đang chuyển động, báo mẹ phát hiện ra một đàn linh dương đang gặm cỏ mà không hề nghi ngờ. Nó hạ thấp người xuống tấm chắn gió, từng cơ bắp co lại chặt hơn khi mắt nó nheo lại tập trung. Đột nhiên, nó lao về phía trước như tia chớp, cơ bắp bùng nổ với tốc độ, làm mờ hình dáng của nó trong mưa. Những con linh dương đồng loạt lao đi, móng guốc dậm mạnh xuống đất ướt, rồi chạy tán loạn vào bãi cỏ với sự nhanh nhẹn đến kinh ngạc. Chỉ trong vài giây, khoảng cách đã vượt quá tầm với. Móng vuốt của nó chỉ cắt qua mưa và không khí trống rỗng. Bầy báo con thận trọng tiến lại gần, mắt mở to vì hoang mang. Hy vọng của chúng tan biến theo từng giọt mưa rơi. Chúng cùng nhau quay lại, chân lê trên bùn trơn trượt về phía nơi trú ẩn bằng đá thô sơ phía sau rặng núi. Chiều hôm đó, những đám mây dông đã tan biến, để lại không khí trong lành với mùi mưa. Những tia nắng yếu ớt xuyên qua những ngọn cây ẩm ướt, lấp lánh vô số giọt nước bám trên từng chiếc lá.
Bên dưới tán cây rộng lớn, gia đình báo Shepa co cụm lại. Bộ lông đốm của chúng vẫn còn ướt từ cơn bão trước đó. Bầy báo còn nghỉ ngơi với đôi mắt nhắm hờ. Hai bên sừng nhấp nhô theo nhịp điệu chậm rãi, đều đặn. Cuộc săn mồi thất bại buổi sáng vẫn còn vương vấn trong tâm trí chúng. Bụng chúng réo lên khe khẽ vì cơn đau trống rỗng. Mắt báo mẹ từ từ mở ra, vẻ mơ màng của sự nghỉ ngơi được thay thế bằng sự tập trung sắc bén, quyết tâm. Xa xa phía trước, những con linh dương từ sáng sớm lại gặm cỏ, tản ra rải rác trên cánh đồng lấp lánh. Nó hạ thấp người cho đến khi bụng chạm vào đất ẩm, cơ bắp cuộn lại như dây cung căng. Trong chớp mắt, nó lao về phía trước, chân đạp đồng bộ, bùn và nước bắn tung tóe phía sau. Con linh dương hoảng hốt bỏ chạy, nhưng một con trượt chân trên mặt đất ướt, mất đà quý giá. Một cú cắn nhanh gọn vào cổ họng đã kết thúc cuộc vật lộn dưới ánh chiều tà đang dần tắt. Mẹ nó ngồi gần đó nhìn chúng ăn, cơn đói của nó dịu đi bởi sự nhẹ nhõm và tự hào. Bữa ăn nhỏ trước đó chỉ đủ cho lũ con no nề, khiến bụng báo mẹ đau nhói vì trống rỗng. Cơn đói cồn cào khắp cơ thể, một lời nhắc nhở không ngừng rằng sống sót đồng nghĩa với việc mạo hiểm tất cả mọi thứ một lần nữa. Một tiếng gọi nhẹ nhàng triệu hồi những người bạn đồng hành nhanh nhẹn nhất, đáng tin cậy nhất của cô từ trong nhóm đang tản mát. Chúng lên đường về phía đồng cỏ gần môi trường sống của thú hoang dã, nơi những con mồi lớn hơn thường lang thang. Không khí nồng nặc mùi bụi, cỏ và mùi xạ hương thoang thoảng của động vật ăn cỏ. Đi chuyển thấp xuống, chúng hòa mình vào đám cỏ cao, biến mất như những cái bóng. Đồng đội của cô cũng tham gia. Một vệt mờ những cơ bắp lốm đốm lướt qua bụi và gió về phía mục tiêu đã chọn. Con báo mẹ bật nhảy, đáp xuống cao, hàm khóa chặt quanh chiếc cổ dày và vạm vỡ. Con linh dương đầu bò vùng vẫy và vặn vẹo, nhưng mọi lối thoát đều bị chặn lại bởi một vệt mờ những cơ thể lốm đốm. Trong một nhịp tim, những con báo đốm đông cứng lại, thở hổn hển, mắt dán chặt vào chiến lợi phẩm đã rơi xuống. Rồi cùng một lúc, chúng lao xuống, răng cắm ngập vào thịt ấm với sự cấp bách không kiềm chế. Mặt trời lặn xuống, tắm gội khung cảnh trong những bóng tối dài và ánh sáng vàng ấm áp. Sau bữa tiệc thịnh soạn, báo mẹ lặng lẽ quay trở lại tổ qua đám cỏ lấp lánh. Đôi mắt vàng của kẻ săn mồi khóa chặt vào tổ, nheo lại với ý định săn mồi và cơn đói. Gió thổi thuận lợi cho sư tử, không mang theo mùi hương nào để cảnh báo những đứa con không hề hay biết. Trong tích tắc, sự bình tĩnh tan vỡ. Sư tử bùng nổ với sức mạnh bùng nổ. Cuộc chiến diễn ra ngắn ngủi. Sức mạnh của kẻ săn mồi đã định đoạt số phận của đứa con bất lực. Vài phút sau, báo mẹ quay trở lại, bước chân đều đều cho đến khi mắt nó bắt gặp cảnh tượng đó. Trước mặt nó là con của mình,
bất động trên mặt đất, cỏ nhuộm đỏ thẫm. Nó cứng đờ, mọi cơ bắp cứng đờ, sự hoài nghi ập đến như một cơn bão lặng lẽ. Mùi máu sộc vào người nó, sắc bén và không thể chối cãi, xoáy sâu vào lồng ngực nó. Nó bước chậm rãi về phía trước, mỗi bước đi nặng nề, như thể mặt đất đang kháng cự nỗi đau của nó. Xung quanh cô, cỏ đung đưa nhẹ nhàng, thờ ơ với vết thương hằn sâu trong tâm hồn. Đồng cỏ trải dài bất tận, không mang lại chút an ủi nào, chỉ có nhịp điệu của sự sống và cái chết. Mặt trời lặn thấp, phủ bóng dài lên vùng đất, đã chứng kiến cả chiến thắng lẫn bi kịch. Sự tĩnh lặng bao trùm chân trời, chỉ bị phá vỡ bởi tiếng thì thầm của cỏ đung đưa trong làn gió chiều nhẹ nhàng. Bụi ngày lắng xuống, mang theo những ký ức mờ nhạt về những cuộc đấu tranh khốc liệt dưới bầu trời châu Phi khắc nghiệt. Những vết thương hữu hình và ẩn dấu vẫn còn như những dấu vết thầm lặng của những trận chiến, sẽ không bao giờ bị lãng quên. Chất chứa những câu chuyện chưa kể, một sự bình yên mong manh sau cơn bão. Vùng đất hít thở những nhịp điệu chậm rãi, như thể đang than khóc và tưởng nhớ trong cùng một hơi thở. Những vệt mờ nhạt dẫn vào hoàng hôn, mang theo gánh nặng của sự sống còn vào một ngày bất định khác. Đất đai thấm đẫm cả máu và vẻ đẹp, bóng tối kéo dài, hòa vào bóng tối khi thảo nguyên một lần nữa ôm trọn màn đêm. Sâu dưới những bụi cây gai, một hang động ẩn náu là nơi trú ẩn của một trong những loài săn mồi phi thường nhất châu Phi, chó hoang. Bên trong đàn chó chuyển động, thân hình vươn ra, tiếng ngáp vang vọng trong không khí ẩm ướt, se lạnh của buổi sáng. Những chú chó con với đôi mắt lấp lánh lăn về phía trước, kêu ré lên, áp sát vào bụng mẹ ấm áp. Chúng đùa nghịch tranh giành sữa mẹ. Cơ thể nhỏ bé rung lên vì đói và năng lượng vô tận. Tiếng kêu ngây thơ của chúng vang vọng bên trong hang động, một sự dịu dàng thoáng qua giữa chốn hoang dã khắc nghiệt của châu Phi. Cuối cùng, mẹ bỏ lại đàn con phía sau, chuẩn bị cho những thử thách khắc nghiệt phía trước. Từng con một, đàn chó tập hợp lại, tai dựng đứng, đuôi dựng đứng, tâm trí đồng lòng cho cuộc săn trong ngày. Con mồi được chọn của chúng đang chờ đợi gần đó. Những con chó hoang đào bới không biết mệt mỏi trong đất để tìm củ và rễ cây. Như một cơn lốc, chúng lao về phía trước. Một làn sóng tốc độ và chính xác tràn qua đồng bằng. Mặt đất rung chuyển dưới những móng guốc đồ sộ khi chúng lao về phía mê cung hang ổ. Bụi và khói bao phủ chiến trường. Những thân hình đen đúa xô đẩy, va chạm trong hỗn loạn. Con lợn rừng quằn quại dữ dội. Nga cao xé bụi đất, nhưng những cố gắng không ngừng nghỉ đã làm tan chảy sức mạnh của nó. Một cơn bão răng xé toạc da thịt, màu đỏ thẫm loang lổ trên cỏ khô. Buổi sáng tràn ngập nỗi kinh hoàng, âm thanh của sự sống còn,
thô ráp và không nao núng. Sau khi ăn thịt, lũ chó hoang không quên nhiệm vụ mang thức ăn về cho đàn chó còn đang chờ đợi. Những con trưởng thành cúi thấp người, nắm chặt lấy thịt rồi chạy về hang ổ ẩn nấp. Trong hang, đàn chó con đã chờ sẵn, đuôi vẫy dữ dội, tai giật giật khi nghe thấy những âm thanh quen thuộc. Khi đang xuất hiện, niềm vui bùng nổ. Những thân hình nhỏ bé nhảy nhót chạy đến chào đón với niềm vui sướng vô bờ bến. Mẹ nhẹ nhàng đặt thức ăn cho những cái miệng háo hức được thưởng thức với niềm vui như trẻ thơ. Một cảnh tượng mở ra, những kẻ giết người trên đồng cỏ nhưng lại là những người bảo vệ dịu dàng trong bóng tối của hang ổ. Trên thảo nguyên Gorengosa, những chú chó hoang chứng minh sự sinh tồn, đòi hỏi cả sự hung dữ và tinh thần đoàn kết. Chó hoang tượng trưng cho trí tuệ và sự đoàn kết. Phát triển không phải nhờ sự cô độc, mà nhờ tinh thần đồng đội và hợp tác hoàn hảo. Chúng là những nghệ sĩ của thiên nhiên hoang dã châu Phi, và kiệt tác của chúng chính là sự sinh tồn. Đây là loài chó hoang của Gorengosa. Quý hiếm, có nguy cơ tuyệt chủng nhưng bất khả xâm phạm. Nhịp đập trái tim của thảo nguyên. Bình minh ló dạng trên đồng cỏ Gorengosa. Ánh sáng vàng đầu tiên xuyên qua màn sương, và sương còn đọng lại. Từ trong bóng tối, những con chó hoang châu Phi xuất hiện, tai dựng đứng, mắt sắc bén, di chuyển lặng lẽ theo đội hình kỷ luật. Phía xa, một đàn linh dương Impala đang gặm cỏ một cách bình thản, không hề hay biết bóng đen tử thần đang đến gần. Những con chó hoang dừng lại, quan sát đàn linh dương, tính toán góc độ, sẵn sàng tung ra một đòn tấn công chính xác, không ngừng nghỉ. Với một cú bùng nổ bất ngờ, đàn linh dương tăng tốc, cơ thể lao về phía trước với tốc độ chóng mặt. Chúng lập tức tản ra, chia thành đội hình, bao vây trái phải để bao vây con mồi. Chỉ tốc độ thôi là chưa đủ. Những con chó hoang dựa vào sự kiên trì từng bước một hạ gục con mồi. Một con linh dương Impala non loạng choạng, chân run rẩy, ngã xuống ngay sau lá chắn bảo vệ của đàn đang bỏ chạy. Tiếng kêu la vang vọng với âm thanh xé xác. Sự sống được đánh đổi bằng nhu cầu tàn bạo của sự sống còn. Chẳng bao lâu sau, đàn chó hoang đã thu hút sự chú ý của những đối thủ mạnh hơn. Một con sư tử cái bị hỗn loạn lôi kéo sải bước mạnh mẽ về phía trước, đôi mắt rực lửa, cơn thịnh nộ. Nó đứng quan sát để lên kế hoạch. Bầy chó hoang vẫn đang tập trung ăn uống và chưa nhận ra sự xuất hiện của vị vua. Đàn chó ngẩng đầu, mỏng đẫm máu, mắt chạm phải ánh nhìn rực lửa của kẻ thống trị. Sư tử cái với đôi mắt rực lửa và những bước chân mạnh mẽ đột nhiên lao thẳng vào giữa bầy chó hoang.
Trong khoảnh khắc hỗn loạn đó, cả đàn không còn giữ được sự phối hợp ban đầu. Từng con quay đầu, bỏ chạy theo mọi hướng. Chúng biết sự thật. Đối đầu với sư tử không có chiến thắng, chỉ có rút lui và sống sót. Với một tiếng gầm, sư tử cái lao tới, vồ lấy con mồi khi bụi mù mịt xung quanh. Không khí đặc quánh sức mạnh. Chiến thắng của chó hoang giờ đã bị cướp mất, bị nuốt chửng bởi những kẻ thống trị Savannah. Bầy sư tử nhanh chóng chạy đến tận hưởng chiến lợi phẩm mà đồng đội vừa cướp được. Đối với chó hoang, mọi cuộc săn đều là canh bạc, chiến thắng hay trộm cắp, sống sót hay đói khát. Đối với sư tử, đó là sự thống trị không thể bàn cãi. Thảo nguyên cúi mình trước sức mạnh và cơn đói dữ dội của chúng. Nhưng trong chu kỳ này vẫn ẩn chứa sự thật của châu Phi. Vẻ đẹp đang xen sự tàn bạo, sự sinh tồn khắc sâu trong máu. Đồng bằng Gorongosa nhắc nhở chúng ta rằng thiên nhiên không ưu ái sự công bằng mà sự kiên cường và bền bỉ. Trong mỗi cuộc rượt đuổi, mỗi mất mát, mỗi chiến thắng đều ẩn chứa tinh thần giúp Gorongosa trường tồn. Đây là quy luật của châu Phi. Kẻ mạnh thắng, người khôn ngoan bền bỉ. Và vòng tuần hoàn này không bao giờ kết thúc. Ở phía xa, hai con hươu cao cổ cao lớn bước đi chậm rãi, bóng chúng lắc lư như cột buồm trên đồng cỏ rực rỡ. Chiếc cổ dài của nó vươn lên đầy thách thức, không hề biết rằng đêm nay nó không chỉ phải đối mặt với những kẻ săn mồi, nó đối mặt với sự trả thù. Bầy sư tử dang rộng, lặng lẽ vòng tròn. Tiếng bước chân như những tiếng thì thầm trong đám cỏ cao. Cơ bắp căng cứng dưới lớp lông vàng óng. Đuôi giật giật, từng nhịp tim chìm xuống theo nhịp điệu trả thù. Hươu cao cổ cảm nhận được nguy hiểm. Tai vểnh lên, mũi phập phồng nhưng đã quá muộn để rút lui. Cơ bắp nổi lên dưới lớp lông màu hung hùng khi đàn sư tử dàn hàng vào vị trí, vây quanh con hươu cao cổ cao nhất gần đàn. Con hươu cao cổ ngẩng đầu lên lo lắng, tai giật giật trước tiếng xào xạc yếu ớt của cỏ, báo hiệu sự hiện diện của kẻ săn mồi. Đột nhiên, với một tiếng gầm gừ trầm đục, đàn sư tử lao về phía trước. Một làn sóng cơ bắp, răng và móng vuốt không thể ngăn cản. Mặt đất rung chuyển dưới lớp bùn nhão nhoẹt của hươu cao cổ khi chúng cố gắng tản ra và thoát khỏi cuộc phục kích. Một con đực khổng lồ đứng vững chống đỡ đôi chân dài và chuẩn bị những cú đá chết người vào những kẻ tấn công. Móng cuốc đồ sộ của nó vung ra, tấn công một con sư tử cái non, khiến nó ngã lăn ra đất bụi vì đau đớn. Nhưng bầy sư tử vẫn không ngừng nghỉ, lượn vòng, ngất xỉu, rồi lại lao tới, làm suy yếu sức mạnh tuyệt vọng của con mồi. Sư tử nhảy bổ vào sườn nó, móng vuốt cào những rãnh sâu, máu nhuộm đỏ lớp da vàng óng của loài động vật ăn cỏ cao lớn. Bụi đất cuộn lên trong không khí, hòa quyện với mùi máu tanh nồng, tạo nên một màn sương hỗn loạn ngột ngạt. Bầy sư tử tập hợp lại, gầm rú đồng thanh.
Tiếng gầm của chúng rung chuyển thảo nguyên như sấm rền từ bầu trời. Con hươu cao cổ loạng choạng, chân run rẩy, nhưng đôi mắt nó vẫn rực cháy niềm kiêu hãnh trước nghịch cảnh. Máu lấp lánh dưới ánh mặt trời rực lửa khi bầy sư tử ăn mừng. Cơn đói cuối cùng cũng được đáp trả bằng sự cân bằng tàn khốc của tự nhiên. Kênh kênh lượn vòng phía trên, bóng đen vắt ngang mặt đất, đã cảm nhận được bữa tiệc sắp đến. Miếng mồi của sư tử, khuôn mặt nhuộm đỏ, tiếng gầm vang vọng chiến thắng và sự sinh tồn trên vùng đất đấu tranh bất tận. Những chú sư tử con rụt rè chui ra, giật từng miếng thịt vụn, sớm học được những bài học khắc nghiệt của cuộc sống săn mồi. Gã khổng lồ gục ngã nằm bất động. Sự hy sinh của hắn đảm bảo sự tiếp nối dòng dõi sư tử trên thảo nguyên này. Thiên nhiên nơi đây không hề nhân nhượng, chỉ có sự trao đổi sống chết thô sơ, tiếp thêm sức mạnh cho thiên nhiên hoang dã. Khi mặt trời bắt đầu lặn, thảo nguyên vang vọng sự yên lặng, chỉ bị phá vỡ bởi những tiếng gầm rú và kêu gào thỏa mãn. Chu kỳ sinh tồn vẫn tiếp diễn, tàn nhẫn và vĩnh cửu, định hình cả kẻ săn mồi lẫn con mồi một cách cân bằng. Khi mặt trời dần khuất sau đường chân trời, thảo nguyên trải dài chìm trong sắc vàng cuối ngày. Hành trình của những chiến binh cũng khép lại bằng một bài học sinh tồn đầy ý nghĩa. Trên vùng đất mà cái chết luôn rình rập trong từng bụi cỏ, mỗi khoảnh khắc chiến đấu, chạy trốn hay bảo vệ con non đều nói lên sức mạnh phi thường của loài vật tưởng chừng mảnh mai này. Cuộc đối đầu với sư tử ngày hôm nay không chỉ là trận chiến giữa hai kẻ săn mồi đỉnh cao, mà còn là lời nhắc nhở rằng trong thế giới tự nhiên không phải kẻ mạnh nhất mới tồn tại, mà là kẻ biết thích nghi tốt nhất. Những chiến binh đã sống sót không phải nhờ cơ bắp, mà nhờ tốc độ, sự linh hoạt và bản năng sắc bén qua hàng triệu năm tiến hóa. Và khi đêm tối bao trùm Savannah, chiến binh đơn độc ấy lại âm thầm bước tiếp hành trình của mình. Ngày mai, nó sẽ tiếp tục đối mặt với những thử thách mới, những cuộc rượt đuổi nghẹt thở, những kẻ thù lẩn khuất trong bóng tối và trách nhiệm bảo vệ thế hệ tiếp theo. Hành trình của những chiến binh vẫn chưa kết thúc. Và chúng ta, những người quan sát từ xa, chỉ có thể lặng người trước sự kiên cường, bền bỉ và vẻ đẹp không thể nào quên những chiến binh của đồng cỏ Savannah.